Thằng này nó có làm sao không hả ông? Thằng con rể của ông nó đang gọi điện thoại với tôi. Thế mà nó gọi luôn cả tên con vợ cũ của nó tròn vành rõ chữ ông ạ. Thế hóa ra là nó đang ở với con vợ cũ của nó à? Hả? Mà con mình thì đang về quê mà chả biết là thế nào. Thế bây giờ thế nào đấy ông? Con cái ốm thì bố mẹ chăm tôi. Ôi giời ơi, sao tôi thấy lo lắng thế chứ lị? Không biết là con mình nó làm sao hả ông? Thì nó nhớ bố nhớ mẹ thì nó về thôi. Này, thì bà nhớ nấu cái gì ngon ngon cho con nó ăn nhé. Biết rồi, ông chỉ nhất con gái ông thôi. Em chỉ cần đứa nhỏ thôi, chắc chắn sẽ cứu được con. Mà giữa chúng ta sẽ không có sự đụng chạm gì cả. Em sẽ nhờ người mang thai hộ. Em hứa là em sẽ chăm sóc hai con thật tốt. Thôi, mình đừng nói chuyện này nữa. Anh, Nếu Giang cô ấy chưa đồng ý thì để em tới cầu xin cô ấy thêm một lần nữa. Giang á, không thể thấy chết mà không cứu được. Để em gọi điện thoại cho cô ấy. Giang bỏ đi rồi em biết chưa? Hai đứa đến với nhau lâu chưa? À này, bác nhặt được cái sợi tóc của con ở trong phòng thằng Hào đấy. Đấy, đúng rồi, con nhìn đây đây đây. Thế thằng Hào nó có chiều cháu không? Nó mà không chiều nhá thì cứ mách bác cứ xử lý nó, được chưa? Bác ơi, nhưng không có nhưng nhức gì cả. Đây đây đây, sợi tóc của con đây. Bây giờ bác trả lại cho con. Đấy. Bây giờ phòng đi ăn cơm hết rồi. Hôm nay bác mời con đi ăn bún đậu mắm tôm. Lên đây làm gì? Thì anh nhờ em quá, không chịu được. Mà thỉnh thoảng cũng phải kiểm tra xem người yêu mình làm gì chứ. Nhưng thôi tôi đi. Quán bún đậu mắm tôm rất ngon, cứ đi theo bác. À, bố. Sao? Ây ôi. Một lần mơ đã đến với nhau là cho đi cả bình yên. Rồi mỗi ngày nỗi nhớ không thể nào lấp đầy đêm giá lạnh. Với căn phòng giờ này trống vắng, để mất nhau mà đâu hay biết. Từng mảnh vỡ như cắt thật sâu tới đây nỗi đau. Thầm gọi tên sau những lỡ làng, chợt nhận ra ta thực sự cần nhau. Giấc mơ còn dang dở dường như đã quá xa xôi phải không? Đừng quay lưng và rồi im lặng, dù cho đã biết yêu thương nhạt phai. Đừng để một lần nữa mất nhau. Chạm tay giữ kia ức với đầy, để thời gian trôi chậm lại một chút. Cho vui buồn hôm nào thì thầm còn mãi như khúc tình ca. Đường về nơi chung một mái nhà, còn dài phía trước đâu dễ vượt qua. Sẽ chưa là quá muộn để thứ tha cho lỡ lầm. Chỉ là một chút thôi, cảm giác hơi ấm thân quen để rồi chẳng hề hối tiếc chi nữa. Chạm tay giữ kia ức vây đầy, để thời gian trôi chậm lại một chút. Cho vui buồn hôm nào thì thầm còn mãi như khúc tình ca. Đường về nơi chung một mái nhà, còn dài phía trước đâu dễ vượt qua. Sẽ chưa là quá
muộn để thứ tha cho lỡ lầm sẽ chưa là quá.